đuổi theo gió, Atribut, gửi những người ở dưới đáy đại dương, sự thay đổi nhỏ nhất của mặt nước sẽ khoái động bụi bẩn, cuốn theo những đám mây và khiến không gian xung quanh trở nên âm u, trên đáy biển, một cái bóng có thể được tạo ra, ẩn vào một góc không bị xáo trộn, một chuyển động, hầu như không bị phát hiện. Có một sự hiện diện thứ hai cần được ghi nhận. Trước khi có lông, nó đã chờ đợi, chỉ chọn cho đi bằng một lời thì thầm, bạn phải đứng dậy, theo Shadow tiếp tục nằm im bạn hỏi tôi điều gì đó với sự kỳ vọng như vậy không tuy nhiên không thể đạt được nước lạnh trong chính nó bóng tối co lại và phát triển yếu hơn bạn sẽ không cuối cùng ở đây bạn cần phải đứng dậy lời nhắc này sẽ được đáp ứng bằng sự im lặng trong vài phút vài giờ không có gì cả đi ngang qua những con cá sặc sỡ vẫy vẫy và nhìn chằm chằm vào hình bóng mờ mịt với vẻ phán xét và thù hận không có mục đích khác họ xem mắt lồi Cuối cùng, Shadow có lời đáp lại, tôi không thể bơi, một con cua trường ra khỏi lớp bùng lầy của nó và chạy đi, đá lên cát, khi các hạt lắng xuống một lần nữa, một chùm ánh sáng bị công vên tìm đường tới gốc. Theo Shadow, trong bộ dạng u ám của nó, vẽ khuôn mặt của nó để xem xét một lần, nó đã biết một cuộc sống trên bề mặt, đã đuổi gió, nhảy múa trên sóng, chào mặt trời, chào mặt trăng, đó là một ngày dài kể từ quá khứ, khao khắc hình thành trong lực hấp dẫn mang theo hy vọng trên lưng bạn có thể bơi nếu bạn không để mình chìm giọng nói khích lệ với một lần hít vào nặng nhọc sinh vật bóng tối ngồi dậy đầu tiên nó trường trên cát sau đó bò cho đến cuối cùng kéo vỏ và các bằng đôi chân nặng nề của mình nó bước đi nhìn lại cho thấy không có gì đáng để ở lại chỉ có tảo bẻ lắc lư một bước nhảy một cú đá vỗ cánh tay và xô cá cố gắng di chuyển lên trên không còn là một cái bóng khốn khổ mà giờ đây chỉ là một sinh vật kỳ lạ khác dưới đáy đại dương mênh mông dòng xoáy nâng đẩy mang cảm giác bồng bềnh như thế nào nó là gì để nhẹ nhàng không bị nặng nề đó là một chuyến đi dài không có thời gian nghỉ ngơi không có thời gian để quay trở lại thật là khó thật khó để bơi nhưng so với nhu cầu không ngừng về mặt trời mọi thứ khác đều trở nên không liên quan một mặt trời già dặn không ngoan anh ta đưa tay về phía sinh vật lạ khi nó cố gắng thoát ra khỏi mặt nước dưới ánh sáng của mình sinh vật được đặt tên và danh tính một hình thức mới không phải một cái bóng không phải một sinh vật từ sâu thẳm mà là một sinh vật có tay có chân có da bạn lại là một con người đừng sợ bạn sẽ biết mình cần phải làm gì con người thật đẹp cô ấy rủ bỏ rong biển khỏi tóc và để cắt phủ lên mắt cá chân như đôi giày cô ấy muốn cảm ơn mặt trời vì món quà của nó nhưng khi cô ấy nhìn lên, mắt cô ấy bùng cháy, theo Sung cảnh báo, hãy nhớ đừng tin vào tất cả những gì bạn thấy, tất cả những gì bạn nghe. Nó sẽ dẫn đến nỗi buồn lặp đi lặp lại, con người quỳ trong các ấm và cầm cốc nước trên tay, đối với cô ấy, để nước chảy qua kẻ tay của cô ấy có ý nghĩa rất lớn, cô ấy không còn bị mắc kẹt dưới nó, trong sự xấu hổ và sợ hãi. Với mặt trời trong chừng cô ấy, cô ấy được an toàn, sự ấm áp của anh ấy đang chào đón đầy cảm hứng, cô ngưỡng mộ mặt trời vì sức mạnh của anh ấy, mặt trời độc lập, anh ta không bị giới hạn bởi bất kỳ cái nào khác, anh ấy chọn chia sẻ nhưng nó không phụ thuộc vào sự đáp lại, đã có lần cô ấy ghen tị với những thứ này, muốn chúng cho riêng mình, bây giờ cô ấy biết đó là những thứ không được đưa ra mà không cần thử nghiệm. Đáy đại dương dường như xa lắm, một giấc mơ tồi tệ, trên bầu trời, một con mòng biển vẽ các mô hình trên không bằng bút chì, miễn phí, nó viết, có hòa bình thay thế cho sự khốn khổ mà con người đã phải trải qua dưới sức nặng đè nén của biển cả, tuy nhiên, nó không thể kéo dài, đây không phải là nhà của bạn. Mặt trời nói năng nhẹ nhàng, nhân hậu, bạn có một con đường để đi. Có gì đó trêu chọc cô, làm rối mái tóc mượt mà của cô và thổi cắt bay vào mắt cô, nó quen thuộc và khó chịu, nó nguy hiểm, nó là lớn và áp đảo, nó tru qua cây, cất giọng chế nhạo con người, cô do dự, muốn chạy. Con người căng tai, cầu xin mặt trời cho cô ấy biết phải làm gì. Mặt trời đã im lặng, một thế lực vô hình tấn công cô, khiến cô phải lao lên để lấy lại cân bằng. Cô ấy biết mặt nó. Cô ấy đã từng chiến đấu với nó trước đây, một trận chiến thua cuộc, ngọn gió, con người la lên, một tiếng kêu dữ dội đầy căm thù. Tôi sẽ không để em lấy cái này của tôi đâu, Win tôi sẽ không để bạn lừa tôi bằng những lời lẽ suôn sẻ của bạn cô ấy biết mặt trời không thể nói cho cô ấy biết phải đi đâu anh ta sẽ theo sau ở một khoảng cách xa nếu ngài không thể ngài sẽ gửi mặt trăng con người phớt lờ gió cô chống lại nó đi về phía hàng cây ở đó nó sẽ bị uy hiếp bởi những bộ rễ thân cành quá rắn chắc không thể uy hiếp được những chiếc lá chào đón cô cô ấy cười vì cô ấy không chịu thua những lời chế nhạo của uyên Cô ấy nói với bản thân mình rằng cô ấy mạnh mẽ, Win trên chỉ, nghĩ rằng con người thô lỗ vì sự tiếp nhận thù địch của cô ấy. Con người làm bạn với rừng, biết rằng có một tình yêu chung đối với mặt trời, và ngược lại với gió đưa. Chased by the wind, a tribute, to those at the bottom of the ocean, the slightest shift in the water stirs up dirt, sending clouds and leaving the space around it murky, on the seafloor, a shadow can be made out, tucked away in an undisturbed corner. A movement, Hardly detected. There is a second presence to be noted. Before, with furtiveness, it waited, only choosing to be given away with a whisper You have to get up, the shadow continues to lie still. You ask something of me with such expectation. Not, however, unachievable, the water is cold. Into itself, the shadow shrinks and grows weaker, you will not last down here. You need to get up, this prompting will be met with silence. For a few minutes, hours, there is nothing. Passing by, colorful fish flash their scales and stare at the obscure figure with judgment and enmity. Without another purpose, they watch, eyes bulging. Finally, the shadow has the words to respond I cannot swim. A crab claws its way out of its muddy bed and scurries away. Kicking up sand. When the particles settle again, a beam of warped light finds its way to the corner. The shadow, in its gloomy form, Draws its face to look. Once, it had known a life above the surface, had chased the wind, danced on waves, greeted the sun, saluted the moon. That was a day long since past. Longing builds up in gravity, carrying hope on its back. You can swim, if you don't let yourself sink. The voice encourages. With a heavy inhale, the shadowy creature sits up. First, it slithers over the sand, then it crawls, until at last, Dragging shells and sand with its heavy feet, it walks. A look back reveals nothing worth staying for, only swaying kelp. A jump. A kick. Flapping its arms and scattering fish, trying to move upwards. No longer a wretched shadow, but now just another strange creature in the expansive ocean depths, swirling currents lifting, pushing, carrying. What it feels like to float, what it is to be light, unburdened. It is a long trip, no time for breaks. No time to go back. It is hard. It is hard to swim, but compared to the relentless need for sun, everything else becomes irrelevant. An old, wise Sunday, he reaches a hand out to the strange creature as it struggles to get out of the water. Under his light, the creature is given a name and identity. A new form. Not a shadow, not a creature from the depths. But one with arms, legs, skin. You are a human again. Do not be afraid, you will know what you need to do. The human is beautiful, she shakes seaweed from her hair and allows sand to cover her ankles like shoes. She wants to thank the sun for its gift, but when she looks up, her eyes burn. The sun warns, Remember not to trust all you see, all you hear. It will lead to repeated sorrow. The human kneels in the warm sand and cups water in her hands, to her, letting the water drain through her fingers has monumental meaning she is no longer trapped under it in shame and fear with the sun watching over her she is safe his warmth is welcoming inspiring she admires the sun for his strength the sun is independent he is not limited by any other he chooses to share but it not dependent on reciprocation once she had been jealous of these things wanting them for herself now she knows those are things not given without trial the bottom of the ocean seems far away, a bad dream. In the sky, a seagull draws patterns in the air with a pencil. Free, it writes, there is peace replacing the misery the human had felt under the crushing weight of the sea. Yet it cannot last. This is not your home. The sun speaks softly, kindly. You have a ways to go, something teases her, tangling her smooth hair and blowing sand in her eyes. It is familiar and uncomfortable. It is dangerous. It is loud and overwhelming. It howls through the trees, raising its voice to mock the human. She hesitates, wanting to run, the human strains her ears, begging the sun to tell her what to do. The sun has gone silent. An unseen force trips her, sends her lunging to regain balance. She knows its face. She has fought it before. A lost battle. The wind, the human yells, a fierce cry full of hate. I will not let you take this from me, wind. I won't let you trick me with your smooth words, she knows the sun cannot tell her where to go, he will follow at a distance. If he cannot, he will send the moon, the human ignores the wind. She pushes against it, walking towards the tree line, there it will be intimidated by the roots. Trunks, branches that are too solid to bully. The leaves welcome her. She laughs, for she did not give in to the wind's taunts, she tells herself she is strong. The wind whines, thinking the human rude for her hostile reception. The human is friends with the forest, knowing there is a shared love for the sun, and an opposite for the wind that takes.